à? Kia bắn con lên đây, chả biết con lên đây làm gì. Hãy có cái thanh cho. Hãy có thanh cho. Ở đâu con? Thanh cho. Không có lắm. Ôi từ từ, ôi à không được có. Nào, đi nào. Con bình tĩnh đây cho đỡ nặng nào. Đi cẩn thận nhé không thì. Có ngay đấy. Ôi giời. Đây từ ra để cô đổi đầu dưới trong nặng hơn đấy. Đây, anh đứng bên này.
à? Đấy. Chia thằng con lên đây. Chả biết con lên đây làm gì. Hãy có cây cho thành thân cho. Hãy có cây cho. Nó để đâu con? Thanh cho. Khuynh không nặng lắm. Ôi từ từ nữa. Ôi Khuynh nó cỡ. Nào đi nào. Dịch đây cho đỡ nặng nào. Đi cẩn thận nhá, không thì gỗ gai đấy. Ôi ơi. Đây, từ từ đã, để cô đổi đầu ở dưới cho nặng hơn đấy. Đây, anh đứng bên này. Đây, đây. Đây. Cuối này nó nặng hơn. Đi được chưa con? Đi. Đúng không? Cẩn thận nhé, cẩn thận nhé. Nặng không? Nặng đấy, không phải đứa nào nói là nặng đúng không? Đi, cả gái chân nhau nhé. Một chút nữa đây, đây cho xong từ từ đã. Đây, để đây. Vẫn vào chỗ. Họ xuống con. Ôi. Còn một cây nữa cơ. Bà mỏi không? Có nặng không con? Có, con mỏi. Bác cái đấy luôn đấy. Con mình không phát được đúng không? Nặng hơn đấy con ạ. Con này sang cái đầu nhẹ cô đầu ấy. Nặng quá đúng không? Đây để cô phụ lên, Hai đứa dịch đây để cô khuynh. Khuynh gần và cho nó đỡ nặng. Tay này nó hơi bạch đàn nó hơi ướt. Ôi cái này thật kia. Ai à? Nào đi hai đứa đi. Cây này hơi nặng. Có trụ được không con? Đó. 2, 3. Đi vào đây con. Thôi con đi chơi đây. Đi vào đây cho cô đã. Thôi con đi chơi tí con lại vào. Rồi cô chơi à? Không, tí nữa con vào. Được rồi bác. Máy nó còn ít dầu nó chạy tại phải nghỉ. Người ta mua tặng mẹ
Tôi tưởng ngày xưa là ở làng xuống không phải quá. Con cái thì về đâu có phải đi. Ui giời, phí thế. Ui giời à. Khiếp sầu ăn đấy. Nó bay tán tác hết đấy bạn. Dọn còn đẻ rơi ra nào. Thế dễ nhìn. Đẻ thế không mà đẻ lên 5 đứa.
Anh ơi. Ơi. Anh ơi. Ở đây có bánh. Đây cho làm bánh cho hai đứa ăn. Đi vào coi thôi. Làm lang thang ở đấy làm gì? Ăn đi con. Hai nhà ăn hết chỗ này đi nhá. Hai bạn ăn hết chỗ này nhá. Vâng. Con ăn đi cầm về ăn nhá. Vâng. Ngon không? Ngon. Ăn đi, ăn không hết phải cầm về nhé, chứ không ăn đâu. Làm cho hai đứa đấy. Cảm ơn lúc giúp cô. Chân của con bé đó. À, đó. Sao hai đứa không phải học buổi chiều quá? Một tuần là nghỉ mấy buổi lắm? 10. 10 buổi đi học buổi nào được? Đó. Đi học 17 buổi. Con nó thì cầm về nhé.